cắt mà mình phải ăn liền. Cắt hết những trái này ra để em không ăn lâu nó cũng bị hư. Ăn cái gì vậy anh? Trời ơi, ăn gì nữa? Chơi cái kiểu gì cẩn thận vậy hết. Bà coi bố chơi cái kia bà. Còn cười nữa chứ. Mà mới thay đồ ra nè. You play too much, boy. You always do this, man. Yeah. Look at mẹ mới đi lễ xong rồi bố chơi trò gì quá. Chú làm gì đâu vậy? Con thấy bố chơi nhiều trò mà làm nhà hết vui luôn đó mẹ. Mẹ bực mình lắm, mẹ nói thật cái con chơi những cái mình lớn rồi mình chơi làm sao chứ chơi cái gì. Bực mình ướt hết giận cái gì giận thôi chứ. Yeah. Ông thấy tự nhiên ông vui sơ sướng là rảnh ông muốn đâu tự nhiên cái xịt nước cho người ta ướt quần ướt áo xong phải đi lau à, lau cho sạch đi ăn. Yeah. Biết chơi phải biết chịu nha. Bực mình vui you missed the spot right there bố. Right there too, bro.